Xin kính chào quý cô chú, anh chị, quý Phật tử. Như đã hẹn ở một video trước, hôm nay Lê sẽ chia sẻ về 7 kiểu vợ theo lời Đức Phật đã dạy. Chọn trở thành kiểu vợ nào cho gia đình hạnh phúc, ấm êm, thân tâm an lạc. Đó mới là điều quan trọng. Bản kinh chép, một ngày nọ Đức Phật đến dự đại lễ cúng dường tại nhà một vị trưởng giả cấp cô độc. Người nổi danh khắp Ấn Độ thời cổ vì đức hạnh giúp đỡ những mảnh đời đói khổ, tật bệnh, cô độc. Con người tưởng chừng hạnh phúc tuyệt vời đó lại mặt ủ mày chao, thở dài thường thượt khi Đức Phật hỏi về những tiếng nói xoe xé khiến cho căn nhà trở nên ầm ĩ, bất chấp việc gia đình đang đón tiếp những vị khách đạo cao đức trọng. Trưởng giả thẹn thùng rầu rĩ thưa: Bạch Đức Thế Tôn, con có nàng dâu tên gọi Suchata. Cháu vốn sinh ra trong một gia đình danh giá và giàu có, tưởng sinh ra trong một gia đình trăm anh thế Việt như thế, cháu sẽ là nàng dâu ngoan ngoãn giỏi giang, thương yêu chồng con, quý trọng gia đình. Thế nhưng cháu lại ỷ lại vào gia thế mà không biết cung kính với cha mẹ chồng, tôn trọng người tay ấp má kề, nể nang khách quý, thương yêu gia nhân. Những tiếng ồn ào đó chính là do người con dâu ngỗ nghịch của con phát ra. Nói đến đây, trưởng giả cấp cô độc chân thành bày tỏ ước muốn Đức Phật giáo hóa cho Suchata, để nàng trở thành vợ hiền dâu thảo, để ngôi nhà rộn ràng tiếng cười vui, gia phong thêm thuần khiết. Suchata được gọi ra mắt Đức Phật. Trước dáng vẻ từ bi và đầy uy nghi của Ngài, nàng bất giác sụp xuống, kính lạy và chăm chú nghe lời dạy của Đức Thế Tôn. Phật hỏi nàng: Này Suchata, trên thế gian có 7 loại vợ. Con hãy chín chắn suy nghĩ xem con thuộc loại nào và nên là loại vợ nào. Vợ như kẻ phá hoại, vợ như kẻ trộm, vợ như bà chủ, vợ như mẹ hiền, vợ như em gái, vợ như bạn đồng hành, và vợ như người phục vụ. Suchata tỏ ra bối rối. Nàng chưa hiểu mình thuộc loại vợ nào và càng không thể hiểu mình nên là loại vợ nào. Nàng cầu xin Đức Phật từ bi giảng giải. Với tình thương vô hạn đối với đứa con lạc lối, Đức Thế Tôn ân cần giải thích. Vợ như kẻ phá hoại là người có tâm hiểm độc, không chung thủy, chỉ vì choáng ngợp trước sự giàu có hay vẻ bề ngoài mà luôn khinh thường chồng, tính tình hiếu thắng. Vợ như kẻ trộm là người không chung sức chăm lo kinh tế gia đình, đã thế còn tiêu xài vô cùng hoang phí tài sản hợp pháp của chồng làm ra. Vợ như bà chủ là người ỷ lại, lười biếng, không biết nói lời từ ái, không chút nhu hòa, phát ngôn thô tháo, thích lấn lướt chồng. Vợ như mẹ hiền là người có lòng yêu thương, lo lắng chăm sóc, giúp chồng hết mực, biết cách giữ gìn làm giàu tài sản của chồng tạo ra, như một người mẹ lo lắng chu tất cho con cái của mình. Vợ như em gái là người thùy mị, đoan trang khiêm tốn, nhún nhường, hiểu và thuận phục chồng mình như đối với người anh ruột trong gia đình. Vợ như người bạn đồng hành là người hiểu biết, cảm thông niềm nở, vui vẻ hòa thuận với chồng mình như thể hội ngộ một người bạn thân từ lâu mới gặp. Vợ như người phục vụ là người tính tình mềm mỏng, không giận hờn, dù khi bị chồng đối xử không đẹp vẫn khôn khéo nhường nhịn, không hề lỗ mãng, biết tùy thuận chồng, khéo léo khuyên răn thuyết phục chồng mình. Cuối cùng Đức Phật khuyên bảo: Này Suchata, trong 7 loại vợ mà ta vừa nói, 3 dạng vợ đầu đều là không tốt, con không nên giống, hãy nỗ lực vượt qua. 4 loại vợ sau tạo ra hạnh phúc cho gia đình và cho con cái. Thấm thía lời dạy của Đức Phật, nàng Suchata xin lòng hối hận, nước mắt tuôn trào. Nàng thành tâm phát nguyện rằng mình sẽ trở thành một người vợ thảo hiền, hết lòng phục sự chồng con và gia đình, biết cách thuyết phục chồng như một người phục vụ vậy. Từ đó, nàng dần dần thay đổi tâm tính. Gia đình trưởng giả cấp cô độc ngày càng rộn rã tiếng cười, gia phong thêm bền chắc, của cải thêm đủ đầy. Nhìn lại trong 7 loại vợ mà Đức Phật nêu, không khó để bất cứ ai trong chúng ta phân biệt loại nào là tốt hay xấu. Nhưng chúng ta sẽ khó hơn khi soi chiếu để thấy mình thuộc loại nào trong 4 loại vợ tốt
và càng khó hơn để thừa nhận mình thuộc loại nào trong ba loại vợ chưa tốt. Nhưng hãy tĩnh lặng để thành tâm quán chiếu. Trong một tháng, một tuần hay chỉ một ngày thôi, cả 7 loại vợ đó đều có mặt trong chúng ta, đưa chúng ta vào trạng thái an vui hay dằn vặt chúng ta trong những cơn tức giận. Chẳng hạn như một thoáng so sánh chồng với ông hàng xóm, trong ta đã có nét của loại vợ phá hoại. Lùi bước trước sự cám dỗ của một món nữ trang đắt tiền mà không hữu dụng, chính là vợ kẻ trộm. Thích quát mắng chồng, đích thực là vợ bà chủ. Không khí trong gia đình sẽ nhẹ nhõm bao nhiêu nếu có vợ mẹ hiền, hết lòng lo lắng cho chồng con miếng ăn giấc ngủ. Vợ em gái luôn coi trọng chồng như bậc huynh trưởng, vợ đồng hành với chồng trước những loa toan trong cuộc sống, và vợ phục vụ luôn nhường nhịn nhưng cũng biết khéo léo khuyên răn thuyết phục chồng. Để trở thành vợ tốt, chúng ta cần có bên cạnh mình những người chồng tốt. Tuy nhiên, dù cho hoàn cảnh không thuận lợi đến thế nào, những người phụ nữ có trí tuệ nhất, có tình thương bao la nhất vẫn kiên định để sửa mình trở thành người vợ tuyệt vời để cho con, cho chồng, cho gia đình. Và như vậy cũng là để cho chính mình. Đây là phần mở rộng từ kinh nghiệm của nhiều Phật tử. Tuy rằng Đức Phật giảng pháp về người phụ nữ, nhưng nam giới cũng có thể tự xét bản thân để biết mối quan hệ và con người mà hai bên muốn trở thành. Người chồng đang là người đồng hành hay đang là ông chủ? Người vợ mà bạn cho là người vợ xấu, đó có phải là bản chất hay xuất phát từ những nỗi đau? Cả hai đến với nhau vì mục đích hạnh phúc. Vậy mục đích hạnh phúc đó diễn ra như thế nào? Lê xin phép dùng từ diễn ra vì hạnh phúc là một hành trình, không phải là đích đến. Và câu hỏi vừa rồi cũng là để nhắc nhở cho bản thân Lê và những ai đang quan tâm đến hành trình hạnh phúc. Điều thứ hai, như lời Đức Phật dạy, là trong mỗi chúng ta đều tồn tại cả 7 dạng này. Như hạt giống chỉ đợi điều kiện phù hợp để phát triển. Việc chọn và hạt giống nào phát triển ngoài do môi trường chi phối, còn do trí tuệ và tình yêu thương của chúng ta. Lời Đức Phật đã dạy rõ như vậy, thì người vợ tốt trước là thuận duyên, được vào trong gia đình thảo thuận, hạnh phúc. Sau nếu là nghịch duyên thì phải do nỗ lực tinh tấn của bản thân, và gốc rễ là trí tuệ và tình yêu thương. Điều thứ ba là khi chúng ta đã biết rõ bên trong mỗi người đều tồn tại cả 7 dạng này, cả thiện và ác, thì chúng ta hãy xem lại xem bản thân đã có những lời nói, những hành xử như thế nào với những người xung quanh. Chúng ta đã gieo gì vào khu vườn đó? Nếu chúng ta biết những lời chê bai, chỉ trích, đổ lỗi kia làm tổn thương cho đối phương, chúng ta đang khơi dậy tâm ác của đối phương. Vậy chúng ta có còn muốn làm như vậy nữa không? Chúng ta có gấp gió, gấp mưa để chờ một ngày giông bão kéo đến hay không? Cảm ơn đã xem video của Lê. Kính chúc mỗi người bình an, tràn ngập ơn phước, trí huệ và hạnh phúc. Lê hy vọng những chia sẻ này sẽ hữu ích với các anh chị. Hẹn gặp lại trong video sau.